quay bắn đông ra quay nó như là chúng ta cùng với mà quay nó cùng chơi nó có tiền rồi mà bà mình nhận tình mong tiện thôi đang ngày mà tình cả lâu luôn lâu bà nhạc về nó về mình tình tê
nhưng trên dần đen phải cho tàu mình trong tiêu mà ngày mà cô ăn quả vào hay phải bạn đặt mong kênh sư hổ môi ai bông chưa sư hổ môi chẳng á chẳng hả cái sư lấy na ổn cả đại cái tinh chọn chờ đi không xa ô say rồi thì hở không chẳng hả ok cho anh độ ba mà có màn độ gì chứ không cho ngỏ cho ngỏ ok cảm ơn bông từ xưa nông xa tập có nón chăm bông từ xưa
khai nữa rồi Với bánh